Người phụ nữ lần đầu kết hôn với một người đàn ông xa lạ, lại bị nhân viên mắng thẳng mặt cô gái. Kết hôn một lần nữa là phạm pháp đấy. Cô có biết mình đang làm gì không? Hồng Đậu bước ra khỏi cục dân chính trong nhầm lẫn. Trên tay cầm giấy đăng ký kết hôn. Vừa được nhân viên in ra. Người đàn ông đi cùng cô đến đăng ký là Vãn Tây nói. Cô đã kết hôn rồi. Còn bỏ tiền thuê tôi kết hôn giả làm gì? Nói xong liền để lại một câu đặt cọc không hoàn rồi vội vã rời đi. Hồng Đậu mím môi vẫn chưa hoàn hồn. Cô còn chưa từng yêu đương. Sao lại có thể đã kết hôn được? Cúi đầu nhìn lại tờ giấy trong tay. Cô gái trong ảnh đúng là cô không sai. Nhưng người đàn ông bên cạnh thì cô hoàn toàn không quen. Cô nhìn lại tên trên giấy. Họ Hách Bắc Yến, rốt cuộc là chuyện gì đây? Hồng Đậu lấy điện thoại chụp lại ảnh từ máy in. Giúp tôi tra xem anh ta là ai. Đè nén bất an trong lòng. Hồng Đậu cưỡi chiếc xe máy cũ nát. Chậm chậm chạy vào khu biệt thự cao cấp. Hôm nay là ngày vui của chị gái Hồng Đậu tên là Hứa Anh. Vị hôn phu của cô ấy sẽ đến ra mắt. Trong nhà treo đèn kết hoa. Người hầu bận rộn trong trật tự. Hồng Đậu dừng xe ở một góc khuất. Phía sau vang lên tiếng thì thầm của công nhân tạm thời và người hầu. Anh ta là ai vậy? Trông thật đẹp trai. Là con riêng không được ông chủ thừa nhận. Mẹ của cô ấy là Tiểu Tam. Năm xưa khi phu nhân sắp sinh, bà ta mang bầu lớn đến tận cửa đòi danh phận, khiến hai người sinh con cùng một ngày. Người đàn bà già ấy mặt dày thật. Bao năm nay cứ viện cớ này nọ để bám trụ trong nhà. Cô Hồng Đậu thì biết điều. Từ trung học đã dọn ra ngoài sống. Nhiều năm rồi chưa trở lại. Không biết hôm nay về có chuyện gì. Hồng Đậu giả vờ không nghe thấy cuộc đối thoại đó. Tiến vào phòng khách. Mẹ kế của cô Lý Uyển Như đang đứng canh ở cửa. Người phụ nữ vẫn còn phong vận thấy cô bước vào. Liền sốt ruột kéo cô lên lầu. Đi với mẹ tìm chị con trước đã. Lấy giấy đăng ký kết hôn rồi chứ? Giọng Hồng Đậu nhàn nhạt không phân rõ vui buồn. Lấy rồi, tuy chú rể đổi người nhưng cũng xem như lấy rồi. Vậy thì tốt, con phải nhớ rõ thân phận của mình. Hách Tử Thần là vị hôn phu của chị con. Loại hào môn đỉnh cấp như vậy. Căn bản không phải là nơi con một đứa con riêng có thể mơ tưởng. Chỉ có chị con mới xứng với cậu ấy thôi. Nghe đến đây, ánh mắt Hồng Đậu vụt qua tia lạnh lẽo. Hách Tử Thần là trưởng phòng của dòng chính nhà họ Hách gia tộc số 1 Hải Thành. Năm đó ở đại học theo đuổi cô suốt 4 năm. Thế mà đến ngày tốt nghiệp lại cầu hôn Hứa Anh. Lý Uyển Như biết chuyện, liền ép Hồng Đậu lập tức tìm người kết hôn. Cắt đứt hoàn toàn khả năng với Hách Tử Thần. Từ nhỏ đã như vậy. Chỉ cần cô và Hứa Anh có chút mâu thuẫn lợi ích, Lý Uyển Như sẽ bắt cô vô điều kiện nhường bước. Bởi vì cô là con riêng. Sự tồn tại của cô đã là một cái tội. Hồi nhỏ bị tẩy não. Cứ nghĩ mình chịu đựng như vậy là lẽ đương nhiên. Nhưng giờ cô đã tỉnh ngộ. Hồng Đậu nét mặt nghiêm túc. Chậm rãi từng chữ nói với mẹ đây là lần cuối cùng. Sai là do Lý Uyển Như. Chính bà là người vì muốn gặp cha mỗi ngày. Mới bám lấy nhà họ Hứa không chịu đi. Cũng là bà muốn lấy lòng Hứa Anh. Hồng Đậu sẽ không dùng cuộc đời mình để trả giá thay bà. Lần này xem như là nhân cơ hội trả lại ân sinh thành. Chấm dứt mọi thứ. Lý Uyển Như mất kiên nhẫn đáp biết rồi. Nói chuyện xong hai người đến phòng Hứa Anh. Cô gái xinh đẹp như công chúa. Mặc áo lông lộng lẫy. Ngồi trên sofa chọn trang sức. Căn phòng lấp lánh ánh kim cương. Hồng Đậu ăn mặc đơn sơ. Nhưng lưng vẫn thẳng tắp. Hứa Anh thấy cô thì chào hỏi Hồng Đậu. Sao em lại đến? Hồng Đậu còn chưa lên tiếng. Lý Uyển Như đã che ngang nhẹ giọng nói. Hồng Đậu hôm nay kết hôn rồi. Hứa Anh kinh ngạc nhanh vậy sao? Chồng là ai thế? Có hơn anh Tử Thần không? Lý Uyển Như giễu cợt làm sao có thể? Cả Hải Thành này, không ai có thân phận hơn thiếu gia họ Hách đâu. Nó tìm được ai chứ? Nghe nói còn không dám mang cái xe Land Rover cũ rích đến. Sợ dáng vẻ nghèo nàn làm bẩn mắt con. Giọng Hứa Anh pha chút ghen tuông sao có thể. Hồng Đậu xinh đẹp như vậy. Nếu không thì anh Tử Thần cũng đâu theo đuổi nó suốt 4 năm. Đẹp thì có ích gì. Đôi giày rách mà đi với tất rách thôi. Loại thân phận như nó, chỉ có thể quen mấy kẻ chẳng ra gì không biết ở đâu chui ra. May mà thiếu gia họ Hách chỉ xem nó như đồ chơi. Chỉ có con mới xứng với anh ấy thôi. Thiếu nữ Hồng Đậu cười nhạt. Người đàn ông trong ảnh với khí chất ấy, làm sao có thể giống loại nghèo hèn tầm thường kia chứ? Nhưng cô chẳng buồn phản bác những lời độc miệng ấy. Lúc này Hứa Anh đã chọn xong trang sức. Muốn đi giày cao gót. Nhưng váy bông quá chật khiến cô khó cúi xuống. Hứa Anh mỉm cười nhìn sang Hồng Đậu. Lý Uyển Như lập tức đẩy Hồng Đậu một cái. Đồ vô dụng. Sao vẫn không biết nhìn tình hình? Chị con bất tiện. Còn không mau giúp chị mang giày vào.
Lại thế nữa rồi. Lý Uyển Như thật sự cho rằng cô vẫn là cô bé năm xưa. Ngây thơ không biết phản kháng khi bị ức hiếp sao? Hồng Đậu ánh mắt lạnh tanh, giọng lộ vẻ mất kiên nhẫn, cô có thể tự giúp chị ấy mang giày. Hồng Đậu, thái độ của con là sao? Con tưởng kết hôn rồi thì có thể cứng cỏi à? Chồng con chỉ là kẻ ăn bám thôi. Sau này chẳng phải vẫn dựa dẫm vào nhà họ Hứa sao? Giọng Lý Uyển Như cao vút. Nếu bây giờ không lấy lòng chị con, sớm muộn gì con với chồng cũng sẽ đến nhờ vả nó. Huống hồ nhà họ Hứa nuôi con lớn, con phải làm trâu làm ngựa báo đáp là đúng. Đúng lúc này một bóng người cao lớn xuất hiện ở cửa. Là cha Hứa Văn Tông. Người đàn ông cau mày, sắp có khách quý tới. Các người còn cãi nhau gì vậy? Hứa Anh làm ra vẻ vô tội. Lý Uyển Như thì oán khóc, còn chẳng phải do con nghiệt này. Hôm nay vừa đi đăng ký kết hôn, lại không coi mẹ ruột này ra gì. Ánh mắt Hứa Văn Tông rơi trên người Hồng Đậu. Nhíu mày nói đã kết hôn rồi, sao không để nhà giới thiệu cho một người? Giấy đăng ký kết hôn đâu? Đưa tôi xem thử. Đối diện với sự quan tâm của người cha xa lạ, Hồng Đậu khựng lại, rút tờ giấy in từ trong phong bì đỏ. Nhưng giây sau đã bị Lý Uyển Như giật lấy. Đưa tôi xem. Cái tên chồng vô dụng của cô rốt cuộc là gì? Hứa Anh tò mò hỏi. Ai sẽ tới vậy? Khiến ba căng thẳng như thế. Hứa Văn Tông nghĩ đến người đó, lập tức cảm thấy nhà mình được chiếu sáng. Kích động nói ra một cái tên: Hách Bắc Yến. Nghe vậy, Hồng Đậu sững người, có phải người trong ảnh không? Hứa Anh ngơ ngác hiểu lầm Hách Bắc Yến là ai. Rất lợi hại sao? Hồng Đậu cũng tò mò lắng nghe. Ở Hải Thành anh cũng có ít nhiều mối quan hệ, nhưng chưa từng nghe đến cái tên Hách Bắc Yến. Hứa Văn Tông giải thích người này rất bí ẩn. Ngay cả tôi cũng chưa từng gặp. Anh ấy là chú nhỏ của Hách Tử Thần. Mới 28 tuổi, đã trở thành người nắm quyền thực sự của nhà họ Hách. Lý Uyển Như vô thức thốt lên. Vậy chẳng phải còn xứng với Hứa Anh hơn cả Hách Tử Thần sao? Người nắm quyền thì hơn hẳn cái gọi là trưởng phòng rồi. Hứa Văn Tông không vui quát. Nói bậy gì đấy? Ngài Hách đã kết hôn rồi. Hồng Đậu nheo mắt lại. Đã kết hôn? Nếu người trong giấy kết hôn thật sự là anh ta, thì có vẻ Hách Bắc Yến phải biết rõ chuyện gì đang xảy ra. Lý Uyển Như hơi thất vọng, vợ anh ấy là ai? Còn may mắn hơn cả Hứa Anh nữa sao? Hứa Văn Tông cau mày nghi hoặc không biết. Nghe nói hai vợ chồng họ không thích xã giao. Không hiểu sao hôm nay lại đột ngột đến đây. Nhà họ Hách là hào môn số 1 Hải Thành. Người nắm quyền càng thêm thân phận tôn quý. Nhà họ Hứa chỉ là trung lưu khá giả. Cuộc hôn sự này vốn dĩ là Hứa Anh trèo cao. Hách Tử Thần là người nắm quyền, có mặt trong đám cưới đã là điều quý giá. Sao có thể tự đến nhà vào ngày hỏi cưới? Lý Uyển Như lại quả quyết. Nhất định là do Hứa Anh quá xuất sắc, khiến nhà họ Hách phải chú ý. Sợi dây chuyền kim cương này không đủ khí thế. Hôm nay có trưởng bối quan trọng đến nhà, phải chọn món trang sức cao quý hơn mới được. Nói xong liền nhét lại tờ giấy in chưa kịp xem vào tay Hồng Đậu. Sốt ruột kéo Hứa Anh đi chọn lại trang sức. Bộ dạng còn sốt sắng hơn cả mẹ ruột của Hứa Anh. Ông chủ, người nhà họ Hách đến rồi. Nghe tiếng quản gia nhắc, Hứa Văn Tông quay người xuống lầu. Khi đi ngang qua Hồng Đậu, tiện miệng nói con lâu rồi không về nhà, uống chén rượu mừng rồi hẵng đi nhé. Hồng Đậu thuận thế gật đầu. Cô muốn ở lại để xem Hách Bắc Yến rốt cuộc là ai. Trong phòng, Lý Uyển Như đã giúp Hứa Anh chọn xong trang sức, tự tay đeo lên cho cô. Nhìn cô gái rạng rỡ trước mặt, ánh mắt Lý Uyển Như tràn đầy vui mừng không che giấu. Hơn 20 năm trước, nếu không phải phu nhân nhà họ Hứa xảy ra sự cố, người cưới được Hứa Văn Tông chính là bà. Bà hận đến tận xương, nên cố ý gây chuyện để sinh cùng ngày với bà ta, để rồi tráo đổi hai đứa bé trong bệnh viện. Giờ đây, con gái ruột của bà cuối cùng cũng được gả đi trong vinh quang. Chú Hách sẽ còn chuẩn bị một món hồi môn hậu hĩnh cho cô ấy. Còn Hồng Đậu thì chỉ có thể mang danh con riêng, tay trắng gả cho một kẻ vô danh. Phong thủy luân chuyển, tất cả là cái giá mà phu nhân nhà họ Hứa phải trả. Lúc này Hồng Đậu đang đứng dựa vào chỗ tối bên cầu thang, dõi mắt nhìn về phía cửa chính, lặng lẽ chờ đợi người nhà họ Hách đến. Không biết đã bao lâu, phu nhân nhà họ Hứa dưới sự đỡ đần của người hầu, từ trên lầu chậm rãi đi xuống. Bà mặc một chiếc sườn xám tím, thân hình gầy gò, toàn thân toát ra khí chất nho nhã, lộ rõ vẻ điềm đạm lạnh lùng. Người hầu khẽ nói: phu nhân, sức khỏe bà không tốt, vẫn nên ở trên lầu nghỉ ngơi. Phu nhân nhà họ Hứa lắc đầu: không được, ngày trọng đại của Hứa Anh, tôi không thể vắng mặt. Nhìn bóng dáng bà khuất dần, nghe tiếng ho không ngừng vang lên. Hồng Đậu lo lắng nhíu mày, đôi mắt tràn đầy cảm xúc như mộng. Nói ra thật nực cười. Phu nhân nhà họ Hứa,
Người đáng ra có quyền hận cô nhất, lại là người duy nhất mang đến ấm áp cho cô ở nhà họ Hứa. Lý Uyển Như hoàn toàn không giống một người mẹ. Thuở nhỏ thường xuyên quên cho cô ăn. Cô khi còn bé chịu đói, vừa mới biết đi, đã phải lục thùng rác tìm đồ ăn. Có lần bị phu nhân bắt gặp. Từ đó về sau, mỗi ngày bà đều đặt chút đồ ăn trong vườn chờ cô. Duy trì suốt 12 năm. Nếu không có lòng tốt của phu nhân, có lẽ cô đã chết đói từ lâu. Đúng lúc này, ngoài cửa vang lên tiếng động. Người nhà họ Hách đến rồi. Hứa Văn Tông và phu nhân ra tận cửa nghênh đón. Sau vài câu chào hỏi liền tránh người sang một bên. Một đoàn người khí thế đi vào nhà. Hồng Đậu lập tức nhìn thấy Hách Bắc Yến. Anh ta mặc một bộ âu phục cao cấp màu đen cắt may vừa vặn. Sải bước oai phong đi đầu như ánh trăng được vây quanh bởi các vì sao. Gương mặt ấy còn sắc nét hơn cả trong ảnh. Đường nét góc cạnh, cằm rõ ràng sắc sảo, đôi mắt sâu thẳm không thấy đáy, môi mỏng như đang khẽ mỉm cười. Từng cử chỉ đều toát lên sự quý phái. Có lẽ nhận ra ánh mắt cô, người đàn ông bất ngờ nhìn sang. Trong khoảnh khắc bốn mắt giao nhau, ánh mắt sắc bén của anh khiến tim Hồng Đậu thót lại. Cô còn muốn nhìn rõ cảm xúc trong ánh mắt ấy, thì anh đã thu lại tầm nhìn, quay sang hướng khác, khiến Hồng Đậu mơ hồ không hiểu gì cả. Vẻ mặt này của anh, là nhận ra cô hay không nhận ra? Hứa Văn Tông cười niềm nở hỏi ngài Hách. Phu nhân của ngài đâu? Không cùng đến sao? Vừa dứt lời, Hồng Đậu cảm thấy Hách Bắc Yến như lại liếc nhìn cô một lần nữa. Anh nhàn nhạt nói cô ấy không tiện. Mấy người vừa trò chuyện vừa đi vào phòng khách. Người bạn học cũ theo đuổi anh suốt 4 năm. Hách Tử Thần đi sau các bậc trưởng bối. Anh mặc âu phục, trông trưởng thành và điềm đạm hơn thời đại học. Anh không nhìn thấy Hồng Đậu, lơ đãng trò chuyện khẽ với Hứa Anh. Mọi người vây quanh mời Hách Bắc Yến ngồi vào ghế chủ tọa. Gia tộc họ Phan bàn luận chuyện cưới hỏi giữa hai người. Lúc này Hồng Đậu mới bước ra khỏi bóng tối. Cô lặng lẽ đứng đó, nhìn cảnh náo nhiệt trong phòng khách. Bỗng cánh tay bị ai đó kéo lại. Lý Uyển Như hạ giọng trách mắng Hồng Đậu. Còn đứng đây làm gì? Chẳng lẽ vẫn chưa dứt tình với Hách Tử Thần? Nói cho cô biết, bây giờ anh ấy là anh rể của cô đấy. Hồng Đậu gạt tay bà ra, giọng lạnh nhạt. Tôi không có hứng thú làm tiểu tam. Là ông Hứa bảo tôi ở lại uống chén rượu mừng. Từ đó trở đi, cô luôn gọi Hứa Văn Tông là ông Hứa. Lý Uyển Như nghiến răng đó là lời khách sáo. Cô tưởng thật à? Cô đúng là không biết mình là ai. Trường hợp hôm nay, đến tôi còn không dám mất mặt với nhà họ Hứa. Một đứa con riêng như cô có tư cách ngồi vào bàn à? Giờ lập tức cút cho tôi. Thật phiền phức. Ôn chết đi được. Hồng Đậu bực bội lẩm bẩm. Vừa định lên tiếng, khóe mắt lại liếc thấy Hách Bắc Yến đang cầm điện thoại đi ra ban công. Hẳn là ra nghe điện thoại. Mắt Hồng Đậu sáng lên tốt. Tôi đi đây, cô buột miệng qua loa đáp lời Lý Uyển Như. Cô bước ra khỏi phòng khách nhưng không rời đi, mà đổi hướng đi về phía ban công. Ban công tầng 1 nối liền với khu vườn nhỏ bên ngoài. Hồng Đậu vừa đến gần, người đàn ông đang nghe điện thoại đã lạnh mặt cúp máy. Ánh mắt sắc bén nhìn về phía cô. Hồng Đậu khựng lại. Đối diện ánh nhìn nguy hiểm ấy, bỗng nhiên môi cô khẽ cong. Thử thăm dò gọi một tiếng chồng à? Hồng Đậu nhìn chằm chằm vào Hách Bắc Yến, quan sát phản ứng của anh. Chỉ thấy sau khi nghe cách gọi đó, sự lạnh lùng trên người anh càng rõ. Đôi mắt đen sâu như băng giá, không hề có chút cảm xúc dao động. Anh xoay người quay lại phòng khách. Hồng Đậu nhanh chóng bước lên chặn đường. Hách Bắc Yến nhíu mày nói tránh ra. Hồng Đậu cảm thấy khác lạ. Anh không nhận ra tôi sao? Hách Bắc Yến từ trên cao nhìn xuống cô. Tôi nên nhận ra cô sao? Từ lúc bước vào nhà họ Hứa, anh đã cảm nhận được một ánh mắt khác thường, vẫn luôn dõi theo mình. Ánh mắt đó quang minh chính đại, không giống sự quyến rũ khiến người khác thấy ghê tởm của những kẻ khác. Nên Hách Bắc Yến mới nhìn cô vài lần, mà khi bị phát hiện, cô cũng không lúng túng. Bình thản nhìn anh, tưởng rằng cô khác với những người phụ nữ nhào tới khi thấy anh. Không ngờ cô còn to gan hơn cả bọn họ. Vừa mở miệng đã gọi chồng. Vẻ mặt Hách Bắc Yến hiện lên chút mất kiên nhẫn. Giọng nói nặng thêm cô gái này. Tôi đã có vợ, xin tự trọng. Hồng Đậu hơi ngẩn người. Người này rõ ràng không quen cô, lại nói đã kết hôn. Chẳng lẽ là cục dân chính ghi nhầm thông tin? Cô liền hỏi xin hỏi vợ của anh là ai? Không liên quan đến cô. Lại là 4 chữ lạnh tanh. Hồng Đậu lấy bản sao giấy đăng ký kết hôn, đưa ra trước mặt anh. Ngài Hách, tên nam bên này hình như là anh đúng không? Hách Bắc Yến nhìn tờ giấy in đó, ánh mắt dừng lại ở tên người vợ. Hứa Hồng Đậu. Anh khẽ nhíu mày gọi cô. Cô làm giả thì cũng nên chuyên nghiệp một chút.
Hách Bắc Yến không quay lại phòng khách, mà sải bước ra bãi đậu xe phía sau vườn. Hồng Đậu đuổi theo, định nói rõ ràng, nhưng hai vệ sĩ mặc đồ đen đã chặn cô lại. Hồng Đậu đứng yên, hướng về bóng lưng người đàn ông gọi lớn: ngài Hách, giấy tờ này là thật. Nếu anh không tin có thể đến cục dân chính tra. Hách Bắc Yến không dừng lại, lên xe rồi rời đi. Trợ lý riêng của anh thì ở lại. Vừa quay lại phòng khách đã gặp Hứa Anh. Hứa Anh đúng lúc thấy Hồng Đậu đang quấn lấy Hách Bắc Yến, nhưng không nghe rõ họ nói gì. Giờ thấy Hách Bắc Yến rời đi, Hồng Đậu cũng cưỡi xe máy đuổi theo. Cô lập tức hỏi: Hách tiên sinh sao đi rồi? Có ai xúc phạm anh ấy sao? Trợ lý riêng mỉm cười nói: tổng giám đốc Hách có việc cần xử lý, nên phải đi trước. Phiền cô Hứa thông báo với trưởng bối trong nhà. Sếp không để lại lời nào với cô gái kia, tức là không muốn truy cứu. Hứa Anh lập tức gật đầu. Lễ phép tiễn trợ lý rời đi. Chốt xong ngày cưới, những người còn lại bên nhà họ Hách ăn trưa xong cũng cáo từ. Lúc này Hứa Văn Tông đầy lo lắng. Ngài Hách sao lại rời đi? Có phải nhà mình tiếp đón không chu đáo không? Ngay lúc đó, Hứa Anh nhớ lại dáng vẻ thất thần, không ngừng nhìn quanh của Hách Tử Thần hôm nay, lại nghĩ đến gương mặt khuynh quốc khuynh thành của Hồng Đậu, không khỏi siết chặt nắm tay bà. Con thấy Hồng Đậu quấn lấy ngài Hách, ngài Hách mới tức giận bỏ đi, còn để lại lời bảo ba nên dạy dỗ lại con gái trong nhà cho tốt. Hứa Anh cắn môi: Hồng Đậu làm vậy, liệu có khiến nhà họ Hách cho rằng gia phong nhà mình quá kém không? Lúc này Hồng Đậu vừa ra khỏi khu biệt thự thì đã để lạc mất người. Đang bực bội thì điện thoại bất ngờ đổ chuông. Là trợ thủ thân tín của cô. Đại tỷ, gần đây có rất nhiều người đang điều tra xem tiến sĩ Hồng là ai. Hồng Đậu nhớn mày: không bị lộ đấy chứ? Tất nhiên là không. Dù sao cũng chẳng ai ngờ rằng người đã giải quyết được bài toán nhiên liệu dầu hydro tiến sĩ Hồng Đậu lại chỉ là một cô gái mới tốt nghiệp đại học, trông ngoan ngoãn vô hại. Còn gì nữa không? Hồng Đậu ngắt lời anh ta đang lải nhải. Còn có thông tin về Hách Bắc Yến. Tìm được rồi, Hách Bắc Yến là con trai thứ của lão gia nhà họ Hách. Nghe đồn anh ta tính khí bạo lực, lạnh lùng vô tình, nên từ nhỏ đã bị gửi ra nước ngoài. Mọi người đều tưởng quyền hành nhà họ Hách vẫn nằm trong tay cha của Hách Tử Thần trưởng tử. Không ngờ Hách Bắc Yến tuần trước đột ngột về nước, không biết dùng thủ đoạn gì ép lão gia lui vị, nắm quyền điều hành tập đoàn Hách Thị. Anh ta tò mò hỏi: hôm nay chị không phải đã tìm người dễ kiểm soát để kết hôn giả rồi sao? Sao chú rể lại biến thành mặt lạnh Diêm Vương như vậy? Đại tỷ, tình trạng hôn nhân không ổn định, sẽ ảnh hưởng đến việc công ty niêm yết cổ phiếu đó. Hồng Đậu cau mày. Cha giúp tôi thông tin liên lạc và lịch trình của anh ta. Tôi sẽ tìm gặp anh ta lần nữa. Việc cô chấp nhận yêu cầu vô lý kết hôn ngay lập tức của Lý Uyển Như cũng là vì trạng thái kết hôn của người đại diện pháp luật sẽ thuận lợi hơn trong việc xin lên sàn chứng khoán. Nhưng giờ lại cưới một cách kỳ lạ, chưa biết đã dính vào âm mưu gì. Thân phận của Hách Bắc Yến không đơn giản. Cách tốt nhất là ly hôn sớm, tránh gây ra tranh chấp không cần thiết. Gác máy xong, Hồng Đậu xoa trán, chuyện này có vẻ phiền rồi. Với thân phận như Hách Bắc Yến, ra ngoài luôn có vệ sĩ hộ tống, không dễ gì gặp được. Hôm nay đúng là lỡ lời, buột miệng gọi chồng khiến người ta giận bỏ đi. Cô thở dài, khởi động chiếc xe máy cũ kỹ, chậm rãi về nhà. Rời khỏi trung tâm thành phố sầm uất náo nhiệt, tới khu thành phố trong làng ven ngoại ô. Từ sau khi rời khỏi nhà họ Hứa, cô không mang theo bao nhiêu tiền, chỉ có thể thuê một căn nhà cũ ở đây. Sau quen rồi thì cũng không chuyển đi nữa. Rẽ một đoạn là đến nhà, thì bất ngờ một bà lão 90 tuổi lao ra từ lề đường. Hồng Đậu vội vàng phanh xe, suýt nữa đâm phải. Cô nhìn bà lão, tưởng là người cố tình gây tai nạn, nhưng rất nhanh nhận ra có gì đó không đúng. Bà tuy gầy và thấp, nhưng ăn mặc gọn gàng sạch sẽ, trông không giống người bình thường. Trên cổ bà đeo một tấm thẻ, ghi số điện thoại liên lạc. Phía dưới chú thích: nếu bà bị lạc, xin hãy gọi số trên, sẽ hậu tạ hậu hĩnh. Hẳn là bị Alzheimer. Không rõ là bà lão nhà ai đi lạc. Hồng Đậu lập tức rút điện thoại, gõ số trên tấm thẻ. Lúc này, bà lão đang đứng ngơ ngác trước mặt, bỗng có phản ứng, nắm chặt lấy cổ tay Hồng Đậu. Đôi mắt đục ngầu lóe lên ánh sáng. Cháu dâu, cháu là cháu dâu của ta. Khóe môi Hồng Đậu co giật. Độc thân 22 năm. Hôm nay đùng một cái có tới 2 ông chồng sao? Cô cảm thấy không ổn, liền tiện miệng hỏi: bà ơi, cháu trai của bà tên gì thế? Bà lão nhíu mày suy nghĩ. Cháu trai tên là Hách, gì đó nhỉ? Bà có chút sốt ruột, miệng mấp máy, nhưng mãi không nói được tên. Bà đừng vội,
Không nhớ cũng không sao. Hồng Đậu an ủi rồi bấm số gọi đi. Cùng lúc đó, cách đó không xa trên một con phố, Hách Bắc Yến đang ngồi trong xe Bentley, sắc mặt âm trầm đến cực điểm. Các trợ lý xung quanh không ai dám thở mạnh. Là tôi trông không kỹ, để lão phu nhân đi lạc rồi. Lão phu nhân thường ngày hay ngơ ngác. Ai ngờ hôm nay, tâm trạng tốt lên bất ngờ. Lợi dụng lúc mọi người lơ là liền lén rời nhà. Sau khi trích xuất camera mới phát hiện, lão phu nhân tự đi xe buýt tới tận đây. Ngoại ô ở đây khá lụp xụp. Nhiều con phố còn chưa lắp camera. Chỉ có thể huy động toàn bộ người đi tìm. Lúc này điện thoại đột nhiên reo lên. Hách Bắc Yến lập tức nghe máy. Đầu bên kia vang lên giọng nữ nhẹ nhàng xin chào. Người nhà của anh đang ở chỗ tôi. Bầu không khí trong xe lập tức đông cứng. Không khí như lạnh đi mấy độ. Mọi người ngay lập tức hành động. Có người định báo cảnh sát. Anh ta đang truy tìm tín hiệu từ số gọi đến. Ánh mắt Hách Bắc Yến sắc bén. Giọng trầm ổn, cô muốn bao nhiêu tiền? Hồng Đậu bật cười. Giải thích ngắn gọn tình huống. Rồi báo địa chỉ cụ thể cho bên kia. Sau đó dứt khoát cúp máy. Hách Bắc Yến hơi nheo mắt. Bất giác thấy giọng nữ trong điện thoại rất quen. 5 phút sau, họ đến được vị trí lão phu nhân đang ở. Nhưng cô gái gọi điện đã biến mất. Chỉ còn một cảnh sát đứng cạnh bà. Hách Bắc Yến lên tiếng hỏi bà ơi. Sao bà lại tới đây? Lão phu nhân thần thần bí bí đáp. Bà đến tìm cháu dâu. Nó sống ở gần đây. Hách Bắc Yến dò hỏi. Bà ơi, bà đâu có cháu dâu nào? Không thể nào, tôi vừa gặp nó rồi. Lão phu nhân trách móc. Cái đứa vô lương tâm ấy. Giao tôi cho cảnh sát rồi bỏ đi. À đúng rồi, cho tôi điện thoại của anh. Hách Bắc Yến đưa máy cho bà. Bà liền mở danh bạ. Chép lại số vừa gọi vào cuốn sổ nhỏ. Cuối cùng bà cũng có số của cháu dâu rồi. Sáng hôm sau, Hồng Đậu nhận được cuộc gọi từ giáo sư hướng dẫn đại học. Bảo lập tức đến trường. Hồng Đậu không hiểu chuyện gì. Đi xe máy tới gấp. Vừa bước vào văn phòng giáo sư Lương, liền phát hiện Hứa Anh và Lý Uyển Như cũng có mặt. Hồng Đậu thầm bĩu môi. Cô và Hứa Anh đều học Đại học Hải Thành, trường đại học tốt nhất trong khu vực. Hứa Anh thi đậu nhờ thành tích xuất sắc, còn cô thì vì lập công ty từ sớm, không tiện quản lý từ xa, cũng không muốn vượt mặt Hứa Anh, nên cố ý chọn chuyên ngành ít người nhất năng lượng và động lực. Không ngờ, khái niệm năng lượng mới lại bất ngờ bùng nổ 2 năm trước. Hứa Anh lập tức chuyển ngành và trở thành bạn học của cô. Hứa Anh có mặt ở đây thì còn tạm hiểu, nhưng Lý Uyển Như sao lại cũng ở đây? Vừa nghĩ tới, liền thấy giáo sư Lương mặt đầy nghiêm túc. Hồng Đậu, tư cách bảo nghiên của em đã bị hủy. Hồng Đậu có chút nghi hoặc tại sao? Mẹ em nói em phẩm hạnh không đoan chính, xuất thân không tốt, không phù hợp với tiêu chuẩn bảo nghiên. Giáo sư Lương nhíu mày hỏi. Giữa em và mẹ có hiểu lầm gì sao? Mau xin lỗi bà ấy đi. Tương lai em còn dài. Đừng vì một phút hồ đồ mà lỡ dở tiền đồ. Nghe vậy Hứa Anh khẽ thở dài. Giáo sư, mẹ của Hồng Đậu cũng là vì muốn tốt cho em ấy thôi. Cô nhìn sang Hồng Đậu. Em đã đắc tội với ngài Hách. Ngài ấy tuyên bố sẽ khiến em biến mất khỏi Hải Thành. Hồng Đậu mất một lúc mới phản ứng kịp, mới hiểu ngài Hách là chỉ Hách Bắc Yến. Nhưng cô chỉ nói vài câu với anh ta. Hơn nữa lúc anh rời đi, cũng chẳng có vẻ gì là tức giận. Đến mức phải so đo như vậy sao? Ngược lại, người hay nói dối là Hứa Anh mới đúng. Đang nghĩ thì Hứa Anh đã bước tới trước mặt cô. Hồng Đậu, đây là vé máy bay ba mua cho em. Muốn em ra nước ngoài tránh bão một thời gian. Nếu không, nhà họ Hứa cũng không giữ nổi em. Trong mắt Hồng Đậu lóe lên tia châm biếm. Nghe thì hay đấy. Nào là tránh bão, thực chất là sợ bị liên lụy. Cô liếc qua điểm đến trên vé Argentina, quốc gia xa hoa hạ nhất. Sợ đến mức muốn đuổi cô đi càng xa càng tốt sao? Cô đẩy vé máy bay lại. Lạnh nhạt không cần. Thấy cô không nhận, Hứa Anh lại lấy ra một thẻ ngân hàng. Em sợ ra nước ngoài không có tiền sống sao? Đây có 50.000 tệ. Là tiền riêng chị cho em. Giờ chị chỉ còn bấy nhiêu tiết kiệm, em cứ dùng tạm. Sau này có tiền tiêu vặt chị sẽ gửi tiếp. Đường đường là đại tiểu thư nhà họ Hứa mà chỉ có 5 vạn. Hồng Đậu thấy buồn cười. Lý Uyển Như thì giật lấy thẻ ngân hàng trong tay Hứa Anh. Hứa Anh, con làm gì vậy? Nhà họ Hứa chịu mua cho nó vé máy bay. Đã là nhân từ lắm rồi. Bà nhìn sang Hồng Đậu. Ra lệnh lập tức thu dọn đồ đạc ra nước ngoài. Tôi đã giúp cô làm thủ tục nghỉ học rồi. Hồng Đậu nhìn bà lấy tư cách gì quyết định thay tôi? Tôi là mẹ cô. Huống hồ với thành tích học tập như cô, học nghiên cứu sinh chẳng qua là phí thời gian. Chưa chắc tốt nghiệp nổi. Chi bằng sớm ra ngoài kiếm tiền còn hơn.
Giáo sư Lương lập tức phản bác. Mẹ của Hồng Đậu, bà hiểu nhầm rồi. Hồng Đậu học rất giỏi các môn chuyên ngành. Lời còn chưa dứt, đã bị Lý Uyển Như cắt ngang. Giáo sư, không cần ông bênh nó. Tôi còn không rõ nó là hạng người gì sao. Nó học cao học chẳng qua vì Hứa Anh cũng học. Không biết nhìn lại bản thân. Xem mình là cái thá gì. Có tư cách gì so với Hứa Anh. Lời lẽ cay nghiệt khiến giáo sư Lương nghẹn họng. Tiếp đó ngạc nhiên nhìn sang Hứa Anh. Em cũng học cao học sao? Tôi nhớ em không được bảo lưu nghiên cứu. Cũng không thi cao học. Hứa Anh mỉm cười. Khiêm tốn nói em đi đường đặc cách. Nếu được giáo sư đặc biệt coi trọng, thì có thể tuyển riêng. Nhưng phải là giáo sư danh tiếng. Giáo sư Lương gật đầu hiểu. Rồi tò mò hỏi vậy người muốn tuyển riêng em là ai? Hứa Anh làm bộ khiêm nhường là tiến sĩ Hồng. Người đã nghiên cứu thành công nhiên liệu hydro sạch. Nộp đơn xin bằng sáng chế. Được phong học vị tiến sĩ. Nghe đến đó, Hồng Đậu quay ngoắt đầu nhìn cô ta. Cô nói ai? Tiến sĩ Hồng. Cô còn không biết mình lại phải tuyển riêng Hứa Anh sao? Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè.